Chúng con là kẻ mới sơ cơ tham thoại đầu, cảm thấy câu thoại đầu nhạt nhẽo vô vị quá. Làm sao mà câu đó giúp chúng con đạt đến kiến tánh được? Cái tham thiền đó, tổ thứ 18 của Khai Lâm Tế đó, tức là Trung Phong Thiền Sư đó, dạy mình phải thống thiết gì cái vấn đề sanh tử. Bữa nay mình sống lại, không biết ngày mai nó chết hay không. Rồi ngày mai không chết, hoặc 10 năm sau, bởi vậy cũng như bây giờ ha, tôi 68 tuổi, 10 năm sau là tôi 78 tuổi, 10 năm sau nữa là 18 tuổi, 10 năm sau nữa 98 tuổi, 10 năm sau nữa 108 tuổi. Mình cứ suy nghĩ hoài đó, tới chừng lo làm sao nếu mà mình không, trước khi chết mình không giải quyết cái vấn đề sanh tử á, mình không biết được mình chết thì làm sao. Mình phải, trước khi chết mình phải giải quyết, phải thông thiết gì cái chính là vấn đề sanh tử của mình. Giáo cho mình ở ngoài thế gian sự nghiệp thành công bằng ông Doa đi, thế lực cũng mạnh, tiền tài cũng nhiều hơn cả nước, nhưng mà kết cục làm sao? Kết cục là bi thảm. Bi thảm sao? Phải già, phải bệnh, phải chết. Cái thế lực của ông Doa, tiền của ông Doa không được mua là khỏi bệnh, khỏi già, khỏi chết. Thì cái đó là cái vấn đề của mình. Bây giờ mình sự nghiệp thành công, muốn bàn ông Doa cũng là khó. Giáo cho bàn được cũng là không có giải quyết được cái vấn đề sanh tử của mình. Nếu mà giải quyết không được á, thì mình, cái khổ của mình phải tiếp tục mãi mãi. Cho nên á, mình tham thiền đó không được nhiều cái hứng thú. Nếu mà nhiều cái hứng thú mà để tham thiền thì hết hứng thú là bỏ, không tham nữa. Thì cũng như Ngài Hữu Dân nói đó, năm nào là sơ tham, năm thứ nhì là lão tham, năm thứ ba hết hứng thú rồi bắt tham, không tham nữa. Còn á, nếu mà mình muốn giải quyết cái vấn đề sanh tử á, thì vấn đề sanh tử phải giải quyết rồi mình mới nghĩ tham được. Nếu mà chưa giải quyết thì mình phải tiếp tục. Đối chừng mình giải quyết là sanh tử tự do. Cho nên á, mình phải thông thiết gì cái vấn đề sanh tử, chứ đừng có nhiều cái hứng thú. Nhiều hứng thú là hết hứng thú là bỏ rồi thì cũng công. Câu hỏi kế tiếp. Kính bạch thầy, khi ngồi thiền tâm hay bị phân tán, xin chỉ cách để cho đỡ bị phân tán. Cái tâm phân tán là có muốn cào, có muốn đắc, có sợ, cái tâm mới phân tán được. Nếu mà thực hành được 9 chữ vô số đắc, vô số cào, vô số sợ thì cái tâm tự nhiên là không có phân tán được. Lại chính cái nghi tình là không biết. Cái không biết là làm sao phân tán. Biết mới phân tán, không biết làm sao phân tán. Chính cái nghi tình vô Phật Thích Ca truyền đó là dứt hai đó. Chỉ là chửi một chữ nghi thôi, thì tất cả mình đều được thành tựu. Thì là không biết rồi đó, thì tất cả vấn đề đều giải quyết. Cũng như mà cái tuần trước tôi đã nói đó, giới định huệ, lục độ vạn hạnh, cho đến công thương kỹ nghệ trong xã hội đều gồm ở trong đó hết. Thì người ta nói là niệm Phật, niệm chú, sám hối cũng gồm ở trong đó, chứ không có ở ngoài. Thưa thầy, tối thiểu thời gian ngồi thiền là bao nhiêu lâu?
tham thiền không phải ngồi thiền không phải tham thiền không cần ngồi. Lục Tổ đã nói đạo vô tâm ngộ đắc tại tọa. Ngộ là cái tâm chứ không phải là cái thân. Thân này sau khi chết đi thiêu thì thành tro, trung thì thành đất. Còn cái tâm mình đó không thể biến thành tro, biến thành đất được. Nó diễn giảng tồn tại. Cho nên mình mới cần tu cái tâm này. Tâm này ngộ á, thì tất cả khổ đều được giải thoát, tự do tự tại. Mình làm chủ cái tâm mình. Bây giờ đó mình cái óc mà mình làm chủ thì nó có cái ngã chấp tranh giành ở trên xã hội, tranh giành sanh ra lũ thứ, chữ mang đánh động xung đột lỗ mang. Còn á bây giờ nếu mà phát hiện được cái thật tánh của mình thì thật tánh làm chủ, bộ óc làm lại to, không được làm chủ nữa. Thì á thật tánh làm chủ thông qua bộ óc để dùng ra thôi. Bộ óc không được làm chủ nữa thì cái ngã chấp nó không còn nữa. Thì tất cả đều được giải quyết, đều được hưởng chung một ánh sáng, cũng như tất cả đèn đều chung một ánh sáng. Thì tất cả chúng sanh đều chung một hạnh phúc, khỏi cần mà có ta với người tương đối để giành giật với nhau. Kính xin Thầy giải thích và phân biệt giữa nghi tình của một thiền sư và nghi tình của một nhà khoa học gia, sự ngộ của thiền sư và sự khám phá ra phát minh của một nhà khoa học gia. Ở trong đường lối thực hành Thanh Tổ Sư Tràng phụ lục trong cái cuốn kinh Bát Nhã đó, tôi có đề ra đó, ông Newton đó, thấy trái bom ở trên cây rớt xuống thì nó khởi lên cái nghi tình. Nói tại sao mà rớt xuống dưới đất không rớt lên trên trời? Rồi vô cái nghi tình này, nó nghiên cứu tìm hiểu, nó phát minh được cái định luật kêu bằng hấp giảng lực dạng hữu. Thì á, nó là cái bằng hầu nhi là tại qua bộ óc nghiên cứu tìm hiểu. Cái đó là cái nghi của nhà khoa học, nghi của thế gian. Nó chỉ được phát minh cái đồ vật thế gian, có giá trị thế gian, nhưng mà nó không có phát minh được chính mình, cho nên không làm chủ cho mình, không được giải thoát khổ, không được tự do tự tại. Còn cái tham thiền đó, cái nghi của tham thiền là tránh nghi, nó không cho bộ óc suy nghĩ tìm hiểu, không cho bộ óc đi nghiên cứu, nó để cho nó tự ngộ, tức là phát hiện được chính mình. Thì phát hiện được chính mình là cái thật tánh mình, tức là cái bản tâm mình. Thì biết được mình mới làm chủ cho mình, được làm chủ cho mình mới được tự do tự tại, giải thoát tất cả khổ. Cho nên nó cái nghi, cái danh từ giống nhưng mà sự thực thì nó khác. Cái nghi của nhà khoa học là hồ nghi, nó phải qua bộ óc suy nghĩ tìm hiểu nghiên cứu. Còn cái nghi của thiền tông nó không cho bộ óc suy nghĩ nghiên cứu tìm hiểu, nó chỉ là nuôi cái nghi cho nó thiệt mạnh, cũng như bom cái bom tới thiệt mạnh thì nó bừng nó tự nó, gọi là chân tâm thực tại. Mặc dầu cuối cùng cũng là ngộ, nhưng mà hai thứ ngộ nó khác. Cái ngộ của nhà khoa học là ngộ cái pháp thế gian, còn cái ngộ của thiền tông là ngộ chính mình, ngộ cái tâm chính mình, tức là phát hiện cái tâm của mình khắp không gian, khắp thời gian, thần thông trí huệ vô lượng vô biên, bao nhiêu thật, cái dụng cũng vô lượng vô biên bao nhiêu thật, cho nên nó vẫn được tự do tự tại, dứt hết tất cả khổ mà diễn giảng muôn ngàn kiếp sau cái khổ cũng không thể chữa được. Ở trong kinh
Bát Nhã Thư Giãn đó cũng có giải thích về cái vấn đề này. Bạch thầy, câu kết của kinh Bát Nhã Đức Bồ Tát có dạy Gate, Gate, Paragate, Parasamgate, Bodhisattva. Con xin hỏi, câu chú này có phải là một công án không? Thứ hai, con có thể hiểu câu chú này như là thả buông, con hãy thả buông, mau con hãy thả buông, Bồ Đề hiện nơi con. Con xin lặp lại câu hỏi đầu tiên thôi. Bạch thầy, câu kết của kinh Bát Nhã Đức Bồ Tát có dạy Gate, Gate, Paragate, Parasamgate, Bodhisattva. Vậy câu chú này có phải là một công án không? Cái chú á, cũng muốn cho mình không biết, nhưng mà nó không có nghi tình, không có cái giáo hỏi. Còn á, cái nghi tình của Thiền Tông không biết nhưng mà có cái giáo hỏi. Có hỏi thì phải có đáp, mình không biết thì đáp không ra tức lắm, cho nên phải tiếp tục hỏi nữa. Hỏi tới 1000 gia đáp ra được tức là cái tánh. Còn cái chú đó nó không có cái câu hỏi, không có cái giáo hỏi, thành ra nó cũng khác hơn cái thành công án thoại đạo. Công án cũng vậy. Cái công án là một chuyện tích, cũng như bây giờ đó tham công án của Triệu Châu á, là người ta kêu bằng khăn chữ vô á. Chữ vô thì không có giáo hỏi, vô là không có. Nhưng mà nó là cái bằng công án. Cái công án thì nó có cái chuyện tích. Chuyện tích thì sao? Là Tăng hỏi Triệu Châu còn cho có Phật tánh hay không, thì Triệu Châu trả lời rằng có. Rồi một Tăng khác hỏi nữa, còn cho có Phật tánh hay không, thì Triệu Châu trả lời là không. Thì tại sao một người thì trả lời có, một người thì trả lời không? Thì đã có cái giáo hỏi rồi. Lại á, tất cả kinh Phật đều nói chúng sanh, tất cả chúng sanh đều có Phật tánh. Tại sao Triệu Châu nói không? Bởi vì con chó cũng là chúng sanh vậy. Thì tại sao con chó không có Phật tánh? Cũng là cái giáo hỏi. Thì tham công án á, thì phải cả cái chuyện tích này mới là kêu bằng công án, chứ không phải là kháng chữ vô. Không, nếu mà chữ vô thì không có cái giáo hỏi, thì làm sao được gọi là nghi tình. Bởi vì nghi tình thì phải có cái giáo hỏi. Niệm chú á, thì chỉ là cái chú mình không biết thôi. Mà vậy đại dịch cha á, thì cái không biết cũng không còn nữa. Theo thường đó, cái chú là không có dịch được. Cái chú đó là cũng là muốn cho mình giữ cái không biết, chứ không có dịch được. Cái chú là thay mặt cho mệnh lệnh, thay mặt cho cái sử dụng của Tăng. Cho nên kinh Lăng Nghiêm gọi là Tam chú. Tôi dịch cái kinh Lăng Nghiêm á, tôi có được giải về cái Tam chú này.